Chào mừng mọi người đã quay lại với series Food 2D in Blender 2D của mình. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách mình tạo ra một model omurice Nhật Bản như này. Cùng làm với mình nhé! Mình sẽ bắt đầu với một cube. Thêm Subdivision Surface. Vào Edit Mode, mình sẽ phóng to theo trục Y. Thêm Ctrl R để bắt đầu tạo hình cho trứng. Tiếp theo mình sẽ thêm một sphere để lấy đó tạo phần khuyết khi ăn như mẫu. Phóng to theo trục Z và nghiêng một tí. Bấm vào phần trứng, thêm Modifiers Boolean, Apply Subdivision Surface, rồi tiếp tục Apply Boolean khi đã chọn sphere là Object. Tiếp tục thêm Boolean vài lần nữa để tạo hình ưng ý nhất. Và Edit Mode và chọn các mặt của phần bị khuyết. Click chuột phải và chọn Dissolve Face. Bấm Y ngắn để tạo mặt cắt bên trong. Sau đó thêm một Cylinder. Thu nhỏ theo trục Z và phóng to tổng thể để tạo hình cho cái đĩa. Vào Edit Mode, bấm phím 3 để bật chọn mặt phẳng. Chọn hai mặt trên và dưới. Bấm Y ngắn để tạo mặt cắt bên trong. Kéo xuống để tạo hình cho đĩa. Tiếp tục thêm một cube. Thêm Subdivision Surface. Phóng to theo trục Z để tạo hình cho hạt cơm. Rồi mình bấm vào phần trứng. Vào Edit Mode, mình sẽ bấm B phở để tách mặt phẳng sẽ chứa hạt cơm. Vào Particle Properties, bấm cộng để thêm hair. Mình sẽ giảm số lượng hair lại. Tick Advance, chỉnh thành Render as Object. Và chỉnh các thông số như Number hay là Rotation để có kết quả ưng ý nhất. Sau đó mình thêm một vài sphere và cube để tạo hình cho vài hạt đậu Hà Lan và viên thịt như ảnh. Tiếp theo, mình sẽ thêm một path vào Edit Mode và tạo hình thành đường uốn lượn của tương cà. Và một data ở Geometry, tăng bevel lên. Tiếp tục di chuyển và tạo hình cho đến khi hài lòng. Mình tiếp tục Shift A, thêm một Cylinder để tạo hình cho salad. Vào Edit Mode,
mình sẽ bấm bên phở để tách mặt trên của size cylinder rồi xóa phần thân đi. Tiếp tục vào Edit Mode, bấm Y ngắn để tạo vài mặt cắt bên trong. Sau đó thêm Display Modifier, chọn Cloud. Thêm Subdivision Surface để nhìn mượt mà hơn. Vào Edit Mode lần nữa, bấm phím 1, bật Proportional Editing, rồi di chuyển các điểm lên xuống so le nhau để tạo hiệu ứng cho salad. Rồi chọn một nửa của salad, copy phần đó, bấm B phở để tách, rồi đưa vào vị trí như ảnh mẫu. Bạn cứ cố gắng xoay và tạo hình cho salad lần nữa để trông giống với ảnh mẫu nhất. Lặp lại vài lần nữa để có đủ số salad mong muốn. Tiếp theo, mình sẽ thêm một size cylinder để tạo hình cho lát cà chua. Vào Edit Mode, bấm phím 3 để chọn mặt phẳng phía trên. Bấm Y ngắn để tạo mặt cắt bên trong như này. Rồi tiếp tục chọn mặt như mình để tạo điểm nhấn cho cà chua. Bấm E để hạ các mặt nó xuống. Thêm Subdivision Surface. Thêm Control R, đưa các vòng cắt vào các mép để các chi tiết rõ nét hơn. Tiếp theo, mình sẽ thêm một cube để bắt đầu tạo hình cho cây muỗng. Thêm Subdivision Surface. Vào Edit Mode, chọn mặt trên cùng. Bấm Y ngắn để tạo mặt cắt bên trong. Bấm E để hạ xuống. Rồi căn chỉnh kích thước. Chọn mặt bên của muỗng. Bấm E để Extrude. Tạo vài vòng cắt rồi di chuyển sao cho có hình dạng vừa ý. Tiếp tục Extrude. Bấm Alt-E, chọn Along Normal. Cũng thêm Ctrl R, di chuyển gần các mép để trông chi tiết hơn. Làm tương tự lần nữa để tạo hình cho đầu mèo của muỗng. Chỉnh sửa lại các chi tiết rồi Apply Subdivision. Vào Edit Mode, bấm phím 1, bật Proportional Editing, rồi tạo hình cho hai tay. Cuối cùng, mình sẽ thêm Sphere và Display Modifier để tạo hình cơm nằm trên muỗng. Thêm một cube và Subdivision để tạo hình cho miếng trứng. Thêm một cube và Subdivision để tạo hình vết tương cà trên trứng là xong.
Bây giờ mình sẽ vào Shader Editor để lên màu. Mình có chỉnh thêm các thông số ở Color Management để màu sắc tươi tắn hơn. Bắt đầu với phần cơm màu cam. Mình sẽ kết hợp với Node Shader to RGB và Color Ramp, chuyển sang Constant, rồi chỉnh màu trực tiếp trên Color Ramp. Làm tương tự với các phần còn lại. Riêng với cà chua, mình sẽ thêm Node Image Texture để vẽ hạt cho cà chua. Khi bấm New, chỉnh Alpha còn 0, rồi tạo. Vào UV Editing, bấm A thì ta sẽ thấy Blender đã UV sẵn. Cũng tùy vào model mà phải chỉnh sửa, nhưng như này là ok rồi. Sau đó vào Texture Pen và chọn màu để vẽ. Với cây muỗng, sau khi mình đã lên màu cơ bản, chúng ta sẽ thêm một slot màu đen. Vào Edit Mode, chọn phần muốn lên màu đen. Rồi bấm Assign và lên màu như nãy giờ. Cũng kết hợp với Image Texture, Alpha bằng 0 để vẽ các chi tiết trên muỗng. Lần này, mình sẽ tự UV theo đúng ý mình để dễ vẽ hơn. Bật mũi tên bên trái và check Light Unwrap. Chọn một cạnh muốn UV, giữ Ctrl và chọn tiếp các cạnh khác. Chỉnh Show the Path thành Tag Seam. Rồi mọi người cứ giữ Ctrl và chọn tuần tự các cạnh như mình. Vào Texture Pen và tô như mẫu.
Sau khi lên màu, ta sẽ được thành phẩm như này. Mình đưa chuột vào góc bên trái để mở cửa sổ mới. Shift A để thêm một camera. Đưa camera về góc chính diện. Bấm phím 0 để set Active Camera, rồi di chuyển camera đến góc nhìn vừa ý. Tiếp tục Shift A để thêm Crease Pencil Collection. Vào Material để đổi thành màu nâu như mẫu. Riêng phần cơm, mình sẽ đưa vào một Collection mới để điều chỉnh hiệu ứng cho Crease Pencil. Thêm Line Art Modifier và chọn Collection của cơm làm đối tượng. Untick các mục để cho ra phong cách ưng ý. Tiếp tục thêm một empty. Giữ Ctrl và chọn tiếp Camera. Bấm Ctrl B phở, chọn Keep Transform để kết nối lại. Nhờ vậy, góc quay sẽ ổn định hơn khi di chuyển bằng empty. Sau đó vào Timeline, bật Record. Giữ R để xoay empty vào vị trí bắt đầu. Kéo Timeline đến frame 150. Bấm R và xoay đến vị trí thứ hai. Bấm vào chấm vàng ở frame 1. Shift D và kéo đến frame 300. Các bạn nhớ đưa các object không cần thiết ra khỏi khung hình nữa nhé. Tiếp tục thêm vài sun. Quay về Shader Editor. Vào World để lên màu cho background. Cuối cùng, vào Output, chỉnh đường link lưu trữ. Format chọn Video. Chọn Render Animation. Và đây là kết quả. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Với bất kỳ câu hỏi nào, xin hãy mạnh dạn comment phía bên dưới để chúng ta cùng tranh luận nha. Và đừng quên like và subscribe để ủng hộ mình nữa nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Bye bye.